Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at Vietnamesepod101.com. Chào các bạn, lại là mình đây. Hi everyone, it's me again and welcome back to Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. If you know how to count numbers in Vietnamese already, then today is gonna be a very easy topic for you because we talk about the ordinal numbers. Why? Because you only need to remember one word. That's it. And I'll show you what it is. The magic word, the key word, the only word that you need to remember when we learn this topic today is thứ, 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 dấu sắc, okay? Thứ. So interestingly, this word you also can use to tell dates in Vietnamese. To tell the days in Vietnamese. For example, Monday, it'll be thứ hai. Okay, now let's take a look at the examples. Thứ nhất, thứ nhất, thứ nhất. Thứ nhất means first, but also we have another word for first. We can use đầu tiên, đầu tiên. Đầu tiên means the first one, okay? So you can either use thứ nhất or đầu tiên. How to use it in the sentence? Tháng này tôi đứng thứ nhất trong công ty. Tháng này tôi đứng thứ nhất trong công ty. Tháng này tôi đứng thứ nhất trong công ty means this month I'm the first one in my company. But for đầu tiên, how can we use it in the sentence? You can say Neil Armstrong là người đầu tiên bay lên mặt trăng. Neil Armstrong là người đầu tiên bay lên mặt trăng. So you will hear là, here is the to be verb. Là người đầu tiên. Người đầu tiên is the first person. Bay lên mặt trăng means to fly to the moon. Neil Armstrong là người đầu tiên bay lên mặt trăng. Okay? And also when you have a presentation that you want to say, the first thing that I'd like to share, so you can say, điều đầu tiên mà tôi muốn nói là. Điều đầu tiên mà tôi muốn nói là. That means the first thing that I'd like to say or I'd like to share. So in this situation, you can use both for informal and formal situations. So that is for number one, that is for the first. And how about the second? In this situation, you only need to use thứ and number two, which is hai. So that is thứ hai. Thứ hai means secondly or second, or you also can use for Monday. Okay, thứ hai. In sentence, thứ ba là ngày thứ hai trong tuần. Thứ ba là ngày thứ hai trong tuần. Thứ ba là ngày thứ hai trong tuần. So that means Tuesday is the second day of the week. So you will see that thứ ba and thứ hai, they sound very similar, right? But thứ ba is for Tuesday and thứ hai is for the second. Thứ ba là ngày thứ hai trong tuần. How about the third? So in this situation, the third is thứ ba. Thứ ba. But it also means Tuesday. That is so confusing. So again, thứ ba. Ngày Chủ nhật thứ ba của tháng 6 là ngày của cha. Ngày Chủ nhật thứ ba của tháng 6 là ngày của cha. Ngày Chủ nhật thứ ba của tháng 6 là ngày của cha means the third Sunday of June is Father's Day.
Okay, so next one is number 4. Then you can say for fourth, you can say thứ tư. Thứ tư. Interestingly, number 4 in Vietnamese is bốn, but for ordinal number, we use tư instead. Tư. Thứ tư. Okay, we also have a similar word, which is thứ tự. Thứ tự. So you will see that here we have a dot, which is the dấu nặng. Dấu nặng. So when you put the dot there, it'll be the order. It means order. The order. Okay? But fourth, it's thứ tư. So similarly, you can use from number 5 to the next ones. You can just put thứ and the numbers. Thứ năm. Thứ năm. And then thứ sáu. Thứ sáu. Thứ bảy. Thứ bảy. Okay, so this is a short video talking about the ordinal numbers, but please also have a look at the video talking about dates and days in Vietnamese that I think we posted already, so please have a look. Also, please don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepod101.com for your free lifetime account right now. Get your complete learning program with real lessons by real teachers. And if you like this video, please give me a like. See you next time. Bye bye. Xin chào và hẹn gặp lại.